Hello anh em, bữa nay mình theo máy cắt ruộng, mình quay cắt lúa nha anh em. Đi theo vẫn có mấy nhóc nhỏ nữa nè. Nó theo nó dọc sình chứ theo không làm như trơn á. Dẫn theo mình đi mấy cộ rồi mình kiếm cái góc nào mình quay máy cắt lúa cho anh em xem nha. Máy này máy 105 nha anh em. Máy chuyên nghiệp. Chứ không phải máy Kuta 70 nha. 105 này cái ngàm của nó dài á, với ngay nữa cái bánh xích nó có thể ben lên ben xuống cao thấp được á anh em, cắt mau lắm, ngay lúng lầy rồi nó cũng có ít có sợ nha. Rồi mình đổi camera lại, mình quay máy cắt cho anh em nha. Máy cắt bị kẹt khoan đó kìa anh em, khoan lúa nó bị kẹt dây, nó bị cháy dây roi vậy đó, nó bị kẹt khoan xài không được. Giờ đậu đợi thay dây nha anh em. Thì đang vác lúa qua. Thay dây cái rồi mới cắt tiếp được.
một bộ lúa nha anh em. Đây là bộ lúa đầu tiên. Mình quay video phút này thôi nha anh em. Rồi mình quay thêm tới phút sau cắt máy cắt ở video sau nha. Rồi hẹn anh em gặp lại clip video sau nha anh em.